Hi, xin chào tất cả mọi người đã đến với kênh Ask Trang. Ai cần Trang đó, có Trang đây, chuyện gì khó cứ để Ask Trang. Hôm nay là một chủ đề mà Trang rất là hào hứng, tại vì mình cũng đã chia sẻ trên Facebook của mình một lần rồi. Một lần mà sơ sơ thôi. Hôm nay sẽ là bằng video mà chi tiết hơn. Nghề của tôi đó mọi người. Nghề mà khi phụ huynh hỏi, hoặc là những người lớn hỏi, ủa con làm gì? Khi bạn bè hỏi, ủa vậy nó là làm cụ thể là làm gì? Còn khi ai đó hỏi, ủa nghề của em là làm gì? Dạ, đó chính là biên tập viên truyền hình. Cụ thể mình làm gì? Mình làm nghề nha mọi người, cũng đã hơn 10 năm rồi. Nó là một con số cũng không quá ít, cũng không quá nhiều. Và may mắn là mình làm những cái chương trình lớn và công ty lớn. Mình rất là biết ơn luôn. Từ một cô bé không biết gì về truyền hình, một cô bé chỉ biết diễn, hát, ca trên sân khấu, một cô bé chỉ biết dàn dựng những cái tiết mục nhảy múa, rồi chỉ biết dàn dựng biểu diễn, một cô bé biết biểu diễn only. Và sau đó là cơ duyên trở thành cái nghề, cái nghiệp nó ám mình trở thành biên tập viên truyền hình. Đó là cái nghề đầu tiên của mình. Cái năm mà Trang bắt đầu Trang đi làm á, thì ở thời điểm đó không ai hiểu biên tập viên truyền hình là làm gì hết. Cũng không ai biết là cái chương trình đó làm biên tập là làm cái gì, làm sản xuất là làm cái gì, rồi làm đạo diễn là làm cái gì. Thì may mắn là bây giờ năm 2021 thì là cái chuyện mà biên tập viên truyền hình là gì, hoặc là sản xuất producer là gì đã được khá nhiều người biết đến. Thay vì như ngày xưa là hoang mang, Hồ Quỳnh Hương, ai hỏi không biết trả lời sao hết, tại vì nó dài và kiểu bị lười giải thích đó mọi người. Ok, thì ngày hôm nay khi mà mọi người có thể Google search là về ok biên tập viên truyền hình là gì, thì cũng có vài cơ số bài báo họ cũng có thể chia sẻ với tất cả các bạn ha. Nhưng hôm nay với kinh nghiệm của Trang thì Trang cũng chia sẻ và cho những các bạn trẻ biết, để nếu như mà các bạn muốn định hình hoặc là các bạn yêu thích cái nghề này thì mình sẽ xem mình có phù hợp với cái nghề này hay không, để tránh trường hợp mình mất thời gian nha. Biên tập viên truyền hình của chúng ta Trang chia ra là có 3 dạng. Dạng thứ nhất là biên tập viên truyền hình thời sự, thứ hai là phóng sự, thứ ba là về những cái show ca nhạc hoặc là những cái event sự kiện. Thứ ba may mắn cho Trang là Trang cũng đã làm qua hết những cái công việc này rồi, thì mình sẽ chia sẻ trong cái số này cho tất cả mọi người được biết ha. Đầu tiên thì ba cái mảng này sơ sơ nó như thế nào. Biên tập viên truyền hình thời sự thì chúng ta sẽ phải update và chúng ta sẽ phải cập nhật những cái tin tức nóng và phù hợp mới nhất đến cho tất cả mọi người, kể cả tin trong nước và tin nước ngoài. Tin trong nước thì có thể chúng ta sẽ xem những cái báo đài chính thống của Việt Nam, hoặc là cấp trên sẽ đưa cho ta những cái thông tin nóng hổi trong ngày. Còn tin nước ngoài thì mọi người cũng sẽ phải theo dõi những cái bản tin từ những cái báo lớn ở những cái nước lớn ha. Sau đó là dịch lại bằng Google Dịch. Nhưng mình không có sử dụng cái Google Dịch nha mọi người, nó giết chết chúng ta nha. Chúng ta chỉ lấy những cái ý chúng ta hiểu và sau đó chúng ta sẽ phải viết lại theo văn phong của thời sự mà thôi. Về biên tập viên truyền hình phóng sự thì ở đây Trang cũng chia ra làm 2 dạng theo như kinh nghiệm của Trang. Thứ nhất là mình sẽ làm theo cái dạng như là mình đưa thông tin về event sự kiện. Cái thứ hai là mình sẽ làm về những cái gương vượt khó, hoặc là về những cái con người, những cái câu chuyện, những cái sản phẩm. Và tiếp theo là biên tập viên truyền hình về những cái show. Trang cũng chia làm 2 dạng luôn. Một dạng là mình sẽ làm những cái clip nho nhỏ. Những cái clip đó là mọi người cũng có thể thấy ở trong những cái show. Trước khi thí sinh vào hát thì chúng ta sẽ có những cái video clip giới thiệu về thí sinh đó, hoặc là những cái clip ngắn nho nhỏ về gia đình, chúc ba mẹ, chúc con cái đi thi tốt, hoặc là cái bạn này bạn đó sống như thế nào, bạn đó lớn lên như thế nào khi mà bạn đó đến với cuộc thi này hoặc là đến với lại cái chương trình này. Thì đó là những cái video clip nho nhỏ. Còn cái thứ hai trong cái biên tập viên làm show là sẽ những cái việc mà các bạn sẽ phải biên tập nguyên một cái chương trình luôn, chứ không phải là những cái clip nhỏ nữa. Đó là 3 kiểu biên tập viên truyền hình mà Trang đã trải qua. Biên tập viên truyền hình về thời sự thì nó cũng không có gì mà nó chia sẻ kiểu quá nhiều, hoặc là không có gì kiểu khó khăn cả. Các bạn cũng có thể tham gia những cái lớp và các bạn đọc nhiều, các bạn nghe những cái anh chị ở trên báo đài đó, anh chị đọc tin tức thì các bạn cũng sẽ hiểu một phần. Và
Vậy thì cái mà Trang muốn chia sẻ trong video clip lần này á là những cái mà tôi kiểu mà trần ai từ lúc tôi bước vào nghề cho tới tận bây giờ mà tôi bị mê bởi nó. Đó chính là làm biên tập viên truyền hình mảng phóng sự cũng như là về show. Về mảng phóng sự á thì các bạn cần cái gì? Thì chúng ta lúc nãy cũng chia ra hai mảng, về mảng phóng sự về event cũng như là mảng phóng sự về con người. Thì event là một cái kiểu phóng sự là chúng ta sẽ đưa những cái thông tin cần thiết từ cái event, những cái sự kiện đó, bao gồm địa điểm, thời gian, con người ở đó. Mọi người cũng có thể thấy là ở trên TV đó thường sẽ có những cái đưa tin là hôm nay ở địa điểm này chúng tôi vừa theo chân công ty gì đó hoặc là một cái đoàn gì đó, chúng ta có một cái sự kiện nổi bật ở đâu đó, có những ai tham gia và có ông giám đốc này ông giám đốc kia, có nghệ sĩ này nghệ sĩ kia người ta đến tham gia đó. Thì mình chỉ đưa ra những cái thông tin đó thôi thì nó cũng không có gì cực lắm. Vậy thì những cái khâu mà làm biên tập viên truyền hình về mảng phóng sự cũng như là mảng show nó sẽ có gì? Đầu tiên là mình sẽ phải đi tiền trạm. Mình đi tiền trạm để mình biết là cái bối cảnh nó như thế nào, nó cần gì, âm thanh, ánh sáng, nó cần đèn, nó cần cái gì, nó cần người bao nhiêu người, rồi nó cần cây cối gì, nó cần background cái gì hay không, chỗ đó nó có sạch hay không, giờ nào nắng lên đẹp, giờ nào nắng xuống ok, rồi nó có bị quá lớp sáng hay không. Mình phải đi nghiên cứu, và mình gọi là mình đi tiền trạm. Mà cái quan trọng nhất đó chính là mình đi gặp cái nhân vật đó, gặp nhân vật đó để mình hiểu cái câu chuyện của họ. Thì khi mà mình spend time, mình kiểu như là mình để thời gian cho mình nói chuyện với họ, mình sẽ được sống vô cái cuộc đời của họ một tí xíu để mình biết là mình nên truyền tải nội dung gì, mình nên đưa ra câu chuyện gì để có thể hấp dẫn được người xem là một. Nhưng cái quan trọng thứ hai là mình sẽ phải làm cái video clip này như thế nào để có thể gợi được cái kiểu như là cái nguồn năng lượng mà mình mong muốn mình mang đến cho khán giả. Thì đó là cái điểm rất là quan trọng. Thì từ khi mà các bạn đi tiền trạm rồi thì các bạn sẽ mới về viết kịch bản. Các bạn biết là ok, cái kịch bản này mình cần nhấn nhá cái gì, nếu như cái nhân vật này ở cái điểm này mình muốn nhấn mạnh thì đèn của mình nó sẽ thể hiện như thế nào, rồi xong sau đó là kiểu như âm thanh sẽ thể hiện như thế nào, và tiếp nữa là nhân vật đó sẽ làm cái gì. Mình sẽ lấy phần mát cận hay là mình thấy phần trung, hoặc là mình lấy những cái gì, những cái tiểu tiết, mình phải tính luôn cái đường hình ảnh ở trong đầu của mình. Và khi mà mình đi tiền trạm á, mình hiểu được tất cả mọi thứ thì mình viết kịch bản rất là nhanh và rất là chi tiết luôn. Và khi mà mình viết kịch bản chi tiết rồi thì rất là nhàn cho các bạn dựng phim luôn. Và chính bản thân mình cũng nhàn nữa, mình không phải quay quá nhiều, không phải quay tràn gian đại hải, về là có cái suột để mà mình làm liền luôn. Kể cho mọi người nghe một cái câu chuyện rất là thú vị. Chắc ai cũng biết là ngày xưa công ty đầu tiên Trang làm là công ty Cát Tiên Sa. Mình rất tự hào, cho đến tận bây giờ mình rất tự hào luôn, là ở thời điểm đó một cô bé mới ra trường, chân ướt chân ráo vừa mới tốt nghiệp luôn, cầm hồ sơ đi xin việc là vô công ty Cát Tiên Sa đầu tiên làm. Không biết một cái gì, tờ giấy trắng còn trinh nguyên. Cô gái 20 tuổi còn trinh nguyên trong trắng nha mọi người. Xong đi vô hỏi xin việc thì mình cũng trải qua chắc cũng trần ai lắm, 4 năm vòng mới có thể được vô làm. Ở thời điểm đó vào rất là đông, cũng cả chục anh chị đó, và phải đấu tranh, kiểu mà phải đấu lẫn nhau thử coi là ai sẽ làm được cái phóng sự đầu tiên good nhất. Thì ở thời điểm đó chưa có được làm show nhiều lắm đâu, chỉ là làm phóng sự trước. Vì ngày xưa là Cát Tiên Sa có cái show tên là Cuộc Sống Quanh Ta của đài truyền hình HTV, nó khoảng chừng 3 hay 5 phút gì đó. Thì mọi người phải làm thử cái phóng sự đó trước cho sếp tổng coi. Và sau đó là Trang chọn một cái Trang làm, đó chính là Trang chọn trường Văn Lang. Ở trường Văn Lang có một cái khoa tên là khoa IT dành cho các bạn khuyết tật. Thì ở đây các bạn được học và ăn miễn phí. Sau khi các bạn học xong thì các bạn có quyền ở lại để các bạn dạy những bạn khác, hoặc là các bạn sẽ đi ra ngoài để làm những công việc khác có ích cho xã hội, cũng có thể liên quan được đến công việc IT của các bạn. Thì mình rất là thích cái ý nghĩa của cái câu chuyện đó. Đó là lý do sau đó là mình đi tiền trạm, mình gặp thầy hiệu trưởng, mình gặp thầy trưởng khoa, mình gặp các bạn sinh viên ở đó. Tại vì Văn Lang là trường của mình nên thành ra là mình biết được cái bối cảnh mình cần quay những gì rồi. Nhưng mà chủ yếu là mình cần gặp cái con người tâm điểm ở đó. Thì mình có gặp hai bạn, một bạn nam và một bạn nữ. Bạn đó kể về cái câu chuyện của các bạn. Sau đó là mình mới có cái hứng khởi, mình có cái câu chuyện của họ rồi. Tại vì nhiều khi á, mình chỉ biết
ở vòng ngoài thôi, còn cỡ ở bên trong á, mỗi người có một cái câu chuyện mà. Thì khi mà mình biết có câu chuyện của các bạn nam và các bạn nữ đó, các bạn khó khăn như thế nào và các bạn may mắn, các bạn biết ơn trường như thế nào khi mà các bạn được trường ủng hộ cho cái việc ăn và học miễn phí ở trường Văn Lang. Thì sau đó là Trang về Trang viết kịch bản. Trang chọn cái hình ảnh là cái hoa bồ công anh để thể hiện cho cái câu chuyện này, thể hiện cho các bạn, thể hiện cho trường Văn Lang. Lý do vì sao Trang chọn cái hình ảnh này, tại vì nó giống như là các bạn và trường Văn Lang nó như một cái bông hoa vậy đó, là mình cứ lan tỏa cái năng lượng yêu thương, mình lan tỏa cái năng lượng tích cực, thì xã hội họ cũng sẽ được lan tỏa một cái bầu không khí, một cái năng lượng như vậy. Đó là cái video clip đầu tiên, một cái phóng sự đầu tiên Trang làm mà Trang nghĩ là Trang vẫn rất luôn vui và tự hào mỗi khi Trang nhắc đến nó. Tại vì đối với Trang, một cô bé không biết một cái gì để làm ra được một cái phóng sự như vậy, thì Trang rất là thích. Kể cả sếp tổng cũng rất là thích, sếp Minh cũng rất là thích. Tại vì sếp Minh còn hỏi cái cô chủ trưởng phòng phim là có phải Trang nó tự viết cái kịch bản này không, hay là có cần ai trợ giúp không. Thì thực sự là có mình Trang làm thôi. Vì lúc đó mình coi rất là nhiều kiểu hình ảnh, phim rồi này nọ đó. Và chính là trong đầu mình nó cũng kiểu khi mà mình nghe những câu chuyện của các bạn á, là mình muốn liên tưởng ngay lập tức một cái hình ảnh gì đó có thể diễn tả được các bạn, chứ không phải là mình chỉ có khơi khơi mình đi kể các bạn như vậy. Thì đó là cái video clip đầu tiên mà Trang làm cho ở công ty Cát Tiên Sa. Và thường á, là những anh chị ở Cát Tiên Sa á, mặc dù là mọi người sẽ phải làm những cái show rất là lớn, những cái chương trình rất là lớn như là The Voice, Cặp đôi hoàn hảo, Bước nhảy Hoàng Vũ, Siêu mẫu, nhưng mà mọi người luôn luôn vẫn phải bảo đảm là một tháng sẽ phải có những cái số khoảng chừng 5 đến 8 số phóng sự giống như vậy, là mọi người biết là phải đi tiền trạm, đi quay rồi về dựng, nó rất là mất thời gian, mà còn phải kiểu mà làm sản xuất chương trình nữa. Thì kiểu lúc đó không hiểu lý do vì sao mà trời ơi đã rất là nhiều việc rồi mà còn phải làm những cái số phóng sự như vậy nữa. Thì sau này mới biết được rằng khi mà mình giỏi, mình cứng được những cái phóng sự ngắn và nhỏ như vậy thì mình mới có thể nâng được cái level của mình lên để mình làm những cái video trong những cái show lớn. Trang nhớ luôn là ở thời điểm đó để mà duyệt kịch bản đó nha, để được đi quay phải qua cái khâu duyệt kịch bản từ sếp tổng là sếp Minh, thì là mọi người phải viết kịch bản rất là chi tiết để sếp đọc. Cái nào mà sếp thấy ok, sếp ký duyệt thì mới được đi quay, còn nếu không là không được đi quay. Mặc dù bạn đã đi tiền trạm rồi, mặc dù là mọi thứ bạn đã set up xong xuôi hết rồi, nhưng nếu sẽ cảm thấy là cái kịch bản đó nó không đáng và kịch bản đó bạn không khai thác đúng, thì bạn vẫn sẽ phải, một là viết lại, hai là phải kiếm một cái topic khác để mà bạn đi quay. Và khi mà đã dựng xong xuôi hết là ngồi lại với lại sếp để mà tất cả anh chị em nhân viên ở công ty cùng với sếp tổng nha mọi người, mỗi ngày đúng bon cái giờ 5 giờ chiều. Mỗi lần vậy là tôi nín thở, tôi không thở nổi nha mọi người, sợ lắm, rất sợ mỗi lần có sếp luôn. Sếp như một người thầy vậy đó. Và mỗi một ngày sẽ làm một cái lớp học, cứ 5 giờ chiều là bắt đầu ngồi hết một đám ra và ngồi coi những cái video clip nào trong ngày hôm đó đã được hoàn thành và phải phân tích cái nào được, hình ảnh nào chưa được, rồi xong sau đó lời bình nào chưa ổn, rồi nhạc như thế nào, effect như thế nào, tất cả sẽ phải phân tích. Nếu có một lỗi thôi là trời ơi tao nói run té đái luôn á, rồi không biết là tối đó về mất ngủ, sợ bị đuổi đó mọi người, tại vì rất sợ luôn, sếp rất là khó. Nhưng thực sự nhờ những cái lớp như vậy mà những cái anh chị từ Cát Tiên Sa đi ra đều là những anh chị rất giỏi. Vừa rồi là những thông tin về biên tập viên truyền hình, là nghề mà Quỳnh Trang nghĩ là hiện tại rất là nhiều bạn trẻ quan tâm luôn. Thứ nhất là chúng ta cũng biết là biên tập viên truyền hình sơ sơ là cái gì nè, rồi xong rồi quy trình làm như thế nào. Và số sau mình cũng sẽ chia sẻ với biên tập viên truyền hình nữa, tại vì cái nghề này là một cái nghề mà mình có thể nói hàng giờ đồng hồ cho mọi người nghe luôn, vì nó rất là thú vị. Và Quỳnh Trang cũng tin chắc là rất là nhiều bạn trẻ hiện đang quan tâm về cái nghề nghiệp này. Và hy vọng chúng ta sẽ gặp nhau ở số lần sau. Xin cảm ơn và cũng như là hẹn gặp lại. Chào tất cả mọi người vào chương trình lần sau, và nhớ bấm sub kênh mọi người nha. Bye bye.